Mai Linh xin trân trọng kính chào toàn thể quý vị. Và kính thưa quý vị, hôm nay Mai Linh rất hoan hỉ chia sẻ đến quý vị công thức làm lợn quay tại gia, bì giòn và thịt rất mượt. Chúng ta có thể dùng bất cứ phần thịt nào của lợn để làm lợn quay cũng được. Hôm nay Mai Linh dùng thịt đùi, lý do ít mỡ, nhiều da và da mỏng. Dùng chiếc dao nhỏ, chúng ta nạo rửa da với nước lạnh. Sau đó chúng ta cho lên phần da một ít giấm, một ít muối. Chúng ta chà rửa giấm với muối lên trên toàn diện phần da. Sau đó rửa lại bằng nước lạnh cho sạch. Sau khi thịt đã được rửa sạch với giấm, muối và nước lạnh, thì chúng ta cho miếng thịt lên một chiếc đĩa vỉ nước để cho miếng thịt được khô ráo. Dùng chiếc khăn giấy chúng ta thấm lau mọi nơi trên phần da cho thật kỹ. Đồng thời chúng ta cũng cần phải lau khô tất cả mọi nơi trên phần thịt. Sau khi thịt đã được rửa sạch, lau khô, thì chúng ta có thể lạng phần xương ra. Nhưng nếu quý vị muốn quay lợn có cả phần xương trong ấy, thì ít ra quý vị phải cắt một đường thật sâu để chẻ phần da ở phía dưới mở ra, để khi chúng ta quay thì tất cả mọi nơi phần da được nổ giòn như nhau. Nếu quý vị muốn lạng xương ra thì cứ theo chiều dọc của chiếc xương lạng thịt. Chúng ta cắt bỏ đi phần mỡ bầy nhầy không cần thiết. Nếu chúng ta lạn bỏ xương đi thì quá trình quay nó sẽ mau hơn và sẽ đều hơn. Phần thịt chỗ nào quá dày thì chúng ta nên thái một đường thật sâu, để khi chúng ta ướp gia vị thì tất cả phần thịt được đều như nhau. Nguyên liệu gồm có 4 kg thịt lợn đùi, 1,5 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê đường, 1,5 muỗng cà phê ngũ vị hương, một ít tiêu bột, 1,5 muỗng cà phê nước tương. Chúng ta cần một ít giấm để lau cho phần da. Để ướp thịt, chúng ta cho tất cả gia vị vào trong một chiếc tô. Điển hình như 1,5 muỗng cà phê ngũ vị hương, một ít tiêu bột, 2 muỗng cà phê đường cát trắng, 1,5 muỗng cà phê muối, 1,5 muỗng cà phê nước tương. Chúng ta trộn đều gia vị với nhau. Để ướp thịt, chúng ta lặt miếng thịt ra, để phần da xuống dưới. Và đặc biệt, phần thịt chúng ta phải lau thật khô và cho tất cả gia vị lên trên phần thịt. Để công việc được tiến triển dễ dàng, chúng ta dùng chiếc phới bằm cho tất cả gia vị lên trên miếng thịt, và sau đó chúng ta phết đều tất cả gia vị. Quý vị đừng quên cho gia vị phía ngoài của miếng thịt, nhưng lưu ý không được cho gia vị đụng vào phần da. Sau khi gia vị đã được cho lên đều mọi nơi của miếng thịt, chúng ta cần có một chiếc đĩa lớn hơn miếng thịt. Mang miếng thịt đặt lên chiếc đĩa và đặc biệt phải cho phần da lên phía trên. Chúng ta cố gắng kéo đều phần da ra và chúng ta hãy gói phần thịt vào xuống dưới để quá trình ướp thịt
thì phần thịt sẽ được thấm đều với nhau. Dùng khăn giấy, chúng ta thấm lau khô phần da một lần nữa để đảm bảo gia vị không chạm đến phần da. Dùng chiếc dao nhỏ có mũi nhọn, chúng ta xăm đều mọi nơi trên phần da. Khoe với quý vị, Mai Linh cũng có đồ xăm đây. Nhòm thì chuyên nghiệp thế, chứ chẳng làm ăn gì được. Dùng mũi dao nhọn sẽ hiệu quả hơn. Sau khi xăm, một lần nữa chúng ta dùng khăn giấy để thấm lau khô đi phần da. Chúng ta dùng chiếc cọ nhúng vào giấm và chúng ta thoa đều lên trên phần da. Không cần phải nhiều lắm. Đây là quá trình khử mùi da. Đặc biệt không nên cho giấm lên trên phần thịt. Chúng ta không cần phải dùng hết một muỗng rưỡi cà phê giấm, vì tùy theo phần da quý vị có trên chiếc đùi nhiều hay ít của phần lợn. Chúng ta cho đĩa thịt này vào trong tủ lạnh ướp qua đêm, đặc biệt không được trùm bao hay che đậy gì lên trên miếng thịt cả. Sau một đêm chúng ta mang miếng thịt ra, dùng khăn giấy thấm lau phần da một lần nữa cho thật khô. Chúng ta hâm lò với nhiệt độ 350 độ F. Dùng một chiếc khay nướng, cho lên đấy là một miếng giấy bạc. Chúng ta chuyển miếng thịt lên trên miếng giấy bạc, để phần da lên phía trên. Chúng ta hãy dùng giấy bạc che kín tất cả mọi nơi của phần thịt và để phần da được lòi ra. Đây là kỹ thuật để giúp cho phần thịt được mượt, không bị khô, không bị cháy xém. Đa số quý vị làm lợn quay khi man ra, da bề nẫu giòn, nhưng phần da thì bị khô và cháy xém bởi vì phần thịt không được bao bọc bằng giấy bạc trong quá trình đang nướng phần da. Sau khi tất cả phần thịt đã được bao bọc bằng giấy bạc, chúng ta cho lên phần da là một lớp muối. Muối càng dày thì càng bảo đảm kết quả phần bì càng giòn. Khi chúng ta cho muối lên đã hoàn thành mà chúng ta vẫn còn nhìn thấy được màu da, có nghĩa là chưa đủ phần muối. Chúng ta cần phải bỏ lên nơi ấy một ít muối nữa. Chúng ta cho miếng thịt đã phủ muối này trên phần da vào lò ở phía trên của lò để nướng 45 phút cho đến 55 phút. Sau 55 phút chúng ta mang ra, gỡ bỏ đi phần muối. Chúng ta dùng một chiếc vĩ nướng kê ở dưới một miếng giấy bạc để cho chiếc khay nướng không bị khét. Chúng ta chuyển miếng thịt săn và cho vào lò. Lò lúc này sẽ được vặn lên cho thật lớn để nướng sau 15 phút. Sau 15 phút thì chúng ta phải canh lò, đừng để cho phần da cháy xém. Thì như quý vị đã thấy, phần thịt rất mượt, không có dấu hiệu bị khô, không có dấu hiệu màu thịt bị cháy xém. Để đảm bảo miếng thịt đã thật sự được chín hay không, chúng ta có thể dùng chiếc nhiệt kế xăm vào phần thịt dày. Nếu chúng ta thấy nhiệt độ lên đến 160 độ F
có nghĩa là thịt vừa chín tới rất mượt. 170 độ F, thịt đã chín. Hơn 170 độ F, thịt đã khô. Chúng ta nên để miếng thịt sau khi lấy ra khỏi ruột lò nghỉ 20 phút để khi chúng ta thái ra miếng thịt được mượt mà. Và phần bì thì rất là giòn. Vì đây là phần đùi cho nên phần da rất mỏng và rất ít mỡ. Bì và mỡ được tách rời ra là chúng ta đã đạt. Đây là thành phẩm lợn quay tại gia, phần bì rất giòn, phần thịt rất mượt. Xin chân thành cảm tạ quý vị đã theo dõi video của Mai Linh. Xin hẹn tái ngộ vào những video lần sau. Hãy báo trọng. Thank you for watching. Until next time, and of course, take good care. Bye bye.